안녕하십니까. Xin chào ạ. 별로 안 반가운가 보네요. Mọi người nói với cái giọng không vui mừng lắm ạ. 베트남은 날씨가 아주 좋습니다. Thời tiết Việt Nam rất là tốt ạ. 베트남 날씨 좋지요? Thời tiết Việt Nam rất là đẹp đúng không ạ? 안 좋아요? Hay là không đẹp ạ? 네. 베트남 날씨가 굉장히 덥습니다. Thời tiết Việt Nam chúng ta rất là nóng. 저는 이제 베트남에서 한 2년을 살다가 이제 한국에 지금 살고 있습니다. Tôi thì đã từng sống ở Việt Nam 2 năm rồi và bây giờ tôi đang sống ở Hàn Quốc. 근데 우리 같이 온 형제자매들은 베트남의 이 더운 걸 처음 이제 맛봅니다. Nhưng mà những anh chị em đến cùng tôi trong đợt lần này đấy ạ, thì là những người lần đầu tiên được trải nghiệm về thời tiết nóng bức của Việt Nam. 그래서 여러분들이 얼마나 더운 데서 살고 있는지를 맛을 이렇게 제대로 봅니다. Và bây giờ các anh chị em đấy mới có thể biết được một cái ý nghĩa đúng đắn về vị nóng của Việt Nam như thế nào, cái mà các anh chị em Việt Nam chúng ta đang trải nghiệm, đang trải qua. 같이 온 일행 중에서 두 사람은 군인입니다. Và trong số những người đến cùng với tôi thì có 2 người là quân lính ạ. 이 사람들은 이제 평소에 더운 날씨에 훈련을 합니다. Và 2 người là quân lính nên những anh này ở trong ngày thường luôn liên tục được huấn luyện ở trong thời tiết nắng bức. 산에도 이렇게 총을 메고 이 가방을 메고 막 뛰어다닙니다. Và còn phải vác cả súng cũng như là vác cả ba lô để chạy ở trên núi. 굉장히 이제 건강한 사람들입니다. Nên là những người rất là khỏe mạnh ạ. 이 베트남 날씨를 보면서 야, 날씨 있을만하다 그럽니다. Vì thế nên là khi mà đến Việt Nam chúng ta thì thấy rằng thời tiết Việt Nam sống cũng được đấy chứ. 네. 그래서 오늘 낮에 더울 때 바깥에 걸어다니도록 할까 생각을 Thế 해봤습니다. nên là ngày hôm nay chúng tôi đã có ý nghĩ là hay là ban ngày thử đi ra bên ngoài để thưởng thức thời tiết ở bên ngoài. 근데 제가 더워서 못 가겠습니다. Nhưng mà bởi vì nóng quá nên tôi không thể đi được. 네. 아무튼 여러분들을 만나뵙게 돼서 반갑습니다. Rất vui khi được gặp các anh chị em trong hội thánh của chúng ta. 저를 처음 보시는 분들보다는 아시는 분들이 훨씬 많은 것 같습니다. Và ở hội thánh của chúng ta thì so với những anh chị em gặp tôi lần đầu tiên thì có nhiều anh chị em biết tôi hơn ạ. 그리고 이 베트남 교회는 또 제가 처음 이렇게 왔던 교회라 굉장히 편안합니다. Và hội thánh Việt Nam của chúng ta là hội thánh Hà Nội của chúng ta là hội thánh Việt Nam đầu tiên mà tôi đến nên là tôi rất thoải mái khi ở đây. 그리고 제가 이제 처음에 이 하노이에서 생활할 때 또 같이 그때 만났던 형제자매들이 많습니다. Và ở hội thánh của chúng ta cũng có nhiều anh chị em, những người mà tôi đã từng sống cùng khi mà tôi sống ở Việt Nam. 그래서 옛날 기억들이 참 많이 납니다. Nên khi đến đây tôi nhớ lại những cái ký ức ngày xưa. 그래서 오늘부터 이제 있어지는 이 집회를 통해서 또 여러분들과 같이 또 지내게 됩니다. Và bắt đầu từ ngày hôm nay tôi sẽ trải qua một thời gian về hội thảo kinh thánh, hội thảo về đời sống đức tin cùng với anh chị em trong hội thánh của chúng ta. 그러면 또 이제 기억이 많이 남을 겁니다. Và có lẽ rằng thông qua đợt hội thảo lần này thì chúng ta sẽ có nhiều ký ức hơn nữa. 그러면 다음에 또 이렇게 올 시간들이 많이 기다려질 겁니다. Nên chúng ta sẽ chờ đợi ở những lần gặp tiếp theo ạ. 여러분들은 안 기다리죠? Các bạn sẽ chờ đợi đúng không ạ? 저는 이 베트남 올 때 참 기쁩니다. Mỗi lần đến Việt Nam tôi rất là vui ạ. 예, 그래서 반가운 얼굴들을 또 보겠구나 생각을 합니다. Và mỗi lần đến Việt Nam tôi đều suy nghĩ rằng mình sẽ được gặp những gương mặt mình vui mừng khi gặp họ. 아무리 반가워도 제가 줄 것은 별로 없습니다. Cho dù có vui mừng đến đâu thì nhưng tôi không có nhiều thứ để cho mọi người ạ, không có thứ gì để cho mọi người. 그래서 목사가 줄 수 있는 건 말씀밖에 없습니다. Và mục sư chỉ có thể cho các bạn được lời của Chúa. 그래서 한 주간 여러분들에게 하나님의 말씀을 이렇게 선물해 드리겠습니다. Và tuần này tôi sẽ cho các bạn một món quà, đó chính là lời của Chúa ở trong vòng một tuần. 다 함께 기도드리겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu ạ. 우리와 함께 하시는 하나님 아버지 앞에 감사합니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa là Cha của chúng con, là đấng ở cùng với chúng con. 우리가 죄악 가운데 있을 때에 하나님은 우리를 향해서 계획을 세우셨습니다. Và khi mà chúng con ở trong tội lỗi, Chúa đã hướng đến chúng con và xây dựng nên kế hoạch của người. 바로 예수 그리스도를 통한 우리의 구원이었습니다. Kế hoạch đó chính là việc thông qua Đức Chúa Giêsu để Chúa cứu vớt chúng con. 그 예수님께서 이 땅에 오셔서 친히 육신의 몸을 입고 모든 부끄러움을 친히 감당하셨습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng đã đến thế gian với hình hài của một con người và đã chịu mọi nỗi đau về thể xác cũng như sự xấu hổ về thể xác. 그리고 그 부끄러움을 개의치 아니하시고 십자가를 향해 가셨습니다. Và đấng đó đã mang theo sự xấu hổ về thể xác để đến chết ở trên thập tự giá.
우리 인생을 아신 그 주님께서 십자가에서 돌아가셨습니다. Và đấng biết đến đời sống của chúng con đã phải mất ở trên thập tự giá vì chúng con. 그 십자가는 우리가 인생을 살면서 당해야 될 모든 슬픔과 고통을 끝내는 자리였습니다. Và thập tự giá của Chúa chính là vị trí cắt đứt mọi nỗi đau về đời sống của chúng con. 죄로 인해서 고통받던 우리의 인생이 십자가에서 예수님과 함께 끝이 났습니다. Và nỗi đau về đời sống của chúng con đó là nỗi đau về tội lỗi, nhưng Chúa đã cứu vớt chúng con và chấm dứt nỗi đau đó thông qua thập tự giá của Người. 그리고 예수님과 함께 우리가 이제 새로운 인생으로 살아났습니다. Và bây giờ chúng con đang sống một đời sống mới ở trong Đức Chúa Giêsu Christ. 비록 우리는 우리가 볼 때 변하지 않는 것 같습니다. Và cho dù chúng con nhìn vào bản thân chúng con thấy rằng chúng con không có sự thay đổi, 하지만 주님께서 우리를 새로운 피조물이라고 thế 말씀하셨습니다. nhưng Chúa đã nói với chúng con rằng chúng con là những tạo vật mới. 이런 우리가 주님 안에 있음을 Chúng 감사드립니다. con dâng lời cảm tạ ơn Chúa đã cho phép chúng con được ở trong Chúa như thế này. 하나님께서 우리의 부족함을 채우시고 또 말씀으로 우리를 이끌어가 주시길 부탁드립니다. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để Người ban và Người giúp đỡ những sự thiếu sót của chúng con và dẫn dắt đời sống của chúng con. 그래서 이 하노이 땅에 있는 수많은 영혼들이 이 말씀으로 그 마음이 채워지길 바랍니다. Và để cho những người sống ở Hà Nội, ở Việt Nam này, chúng con sẽ thông qua lời của Chúa để ban vào tấm lòng của họ. 그래서 이번 한 주간도 우리의 마음에 먼저 말씀으로 채워주시길 부탁드립니다. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để trong tuần này lời của Chúa để lấp đầy ở trong tấm lòng của chúng con. 우리를 한 마음으로 이끌어 주시고 또 하나님의 마음을 마음껏 채워주시길 부탁드립니다. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ và dẫn chúng con để chúng con trở thành một tấm lòng và có tấm lòng hướng đến Chúa. 예수님의 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 오늘은 마태복음 14장 말씀을 보시겠습니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng mở sách Ma-thi-ơ đoạn 14 ạ. 마태복음 14장 22절입니다. Sách Ma-thi-ơ đoạn 14 câu 22 ạ. 22절부터 33절까지 베트남어로 읽겠습니다. Từ đoạn 14 từ câu 22 đến câu 33 chúng ta sẽ cùng nhau đọc bằng tiếng Việt ạ. Chúng ta cùng đọc ạ. 꽁도 콩파이 모밍. 잠깐만요. 네, 죄송합니다. Bên nghe xin phép đọc ạ. Sau đó Ngài giục môn đồ xuống thuyền đi trước qua bờ bên kia trong lúc Ngài cho dân chúng ra về. Khi cho dân chúng về rồi, Ngài đi riêng lên núi để cầu nguyện. Tối đến, Ngài vẫn ở đó một mình. Lúc bấy giờ, thuyền đã ra giữa biển, bị sóng vỗ mạnh vì gió ngược. Đến canh tư đêm ấy, Đức Chúa Giêsu bước đi trên mặt biển đến với các môn đồ. Khi thấy Ngài bước đi trên mặt biển, các môn đồ kinh hoàng và nói rằng ấy là ma, rồi họ la lên vì sợ hãi. Nhưng Đức Chúa Giêsu liền phán với họ: hãy yên lòng, ta đây, đừng sợ. Phi-e-rơ thưa rằng: lạy Chúa, nếu phải là Chúa, xin khiến con đi trên mặt nước đến với Chúa. Ngài phán: hãy lại đây. Phi-e-rơ ra khỏi thuyền, bước đi trên mặt nước đến với Đức Chúa Giêsu. Nhưng khi thấy gió thổi, Phi-e-rơ hoảng sợ, suýt chìm xuống nước nên la lên: Chúa ơi, xin cứu con. Tức thì Đức Chúa Giêsu đưa tay nắm lấy Phi-e-rơ và nói rằng: con thật ít đức tin, sao con lại nghi ngờ? Khi Ngài và Phi-e-rơ lên thuyền rồi thì gió yên lặng. Những người trên thuyền quỳ lại Ngài và thưa rằng: thầy thật là con Đức Chúa Trời. 우리 사람에게는 욕심이 있습니다. Con người chúng ta có sự tham lam ạ. Có 그래서 dục vọng ạ. 그 욕심을 통해서 우리는 우리 인생이 평안하기를 바랍니다. Và cái dục vọng của chúng ta đó là chúng ta muốn có một đời sống bình an. 여러분들은 인생 속에 평안하기를 원하십니까? Các bạn có muốn có được một đời sống bình an không ạ? 그래서 그 평안을 위해서 욕심을 부립니다. Và chúng ta có dục vọng là để muốn có sự bình an. 그렇죠? Đúng ạ. 그래서 그 욕심이 채워지지 않으면 우리는 굉장히 답답해합니다. Và nếu như cái dục vọng đó không được đáp ứng thì đời sống của chúng ta rất là khó chịu. 우리는 우리 인생 속에 하나님의 평안이 늘 있으면 참 좋습니다. Và nếu như ở trong đời sống của chúng ta luôn luôn có sự bình an của Đức Trời ban cho thì có tốt không ạ? 하지만 인생은 절대 내가 원하는 대로 평안하지 않습니다. Thế nhưng đời sống tuyệt đối không bao giờ được bình an giống như điều chúng ta mong muốn. 바다에 배가 항해를 합니다. Nó giống như là một con thuyền đang đi trên biển. 그 배가 안전하게 순항하기를 바랍니다. Và con thuyền này mong muốn rằng nó sẽ đi ở trên biển an toàn. 그래서 안전하게 목적지까지 도달하기를 바랍니다. Và cũng mong muốn rằng con thuyền này sẽ đến nơi, đến điểm đến, mục đích an toàn. 하지만 중간에 태풍도 불고 바람도 세차게 불고 많은 어려움들이 있습니다. Nhưng có thể khi đi trên biển con thuyền này có thể gặp sóng gió ở trên biển.
우리 인생도 그와 같습니다. Và nó giống với đời sống của chúng ta. 우리는 평안을 원하지만 강풍이 불면 인생이 쉽게 무너집니다. Chúng ta mong muốn có sự bình an, thế nhưng nếu như có sóng gió đến thì đời sống của chúng ta sẽ dễ dàng bị sụp đổ. 여러분들은 이제 여기에 젊은 분들이 많습니다. Và ở hội thánh của chúng ta thì có nhiều anh chị em còn trẻ tuổi. 여러분 인생이 열심히 살면 성공할 것 같습니까? Các bạn có nhận thấy rằng, các bạn có cảm thấy rằng đời sống của các bạn nếu như sống chăm chỉ thì các bạn sẽ được thành công không ạ? 우리는 대부분 열심히 살면 성공할 거라고 생각을 합니다. Phần lớn chúng ta suy nghĩ rằng nếu như chúng ta có một đời sống chăm chỉ thì chúng ta sẽ được thành công. 하지만 아무리 열심히 살아도 하나님이 돕지 않으면 그 인생은 망하게 됩니다. Thế nhưng nếu như đời sống dù cho chăm chỉ đến đâu mà không có sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời thì đời sống đó cũng sẽ không được thành công. 여기에 예수님께서 이제 입장을 하십니다. Và ở đây thì có hình ảnh xuất hiện đến Đức Chúa Giêsu. 바로 이제 제자들이 예수님을 두고 먼저 배를 타고 떠납니다. Đây chính là cái bối cảnh mà các môn đồ của Đức Chúa Giêsu đã để Đức Chúa Giêsu lại và đi trên con thuyền trước. 그런데 24절에 보면 배가 이미 육지에서 수리를 떠나서 바람이 급설임으로 물결을 인하여 고난을 당하더라 했습니다. Thế nhưng ở câu 24 đấy ạ, thì lúc bấy giờ khi mà thuyền ra giữa biển thì thuyền lại bị sóng vỗ mạnh. 이 자리에는 예수님이 없었습니다. Và ở trong cái hoàn cảnh này đã không có Đức Chúa Giêsu. 그리고 예수님 없이 이제 항해를 시작을 하는 제자들의 모습을 알 수가 있습니다. Và bây giờ chúng ta có thể nhìn thấy được những hình ảnh của các môn đồ có tấm lòng hướng đến Đức Chúa Giêsu trong hoàn cảnh này. 그때 이제 풍랑이 일었습니다. Khi đấy thì đã có sóng bão xuất hiện. 그 풍랑을 통해서 이들은 굉장히 어려움에 처해져 있었습니다. Và bởi vì có sóng gió như vậy thế nên đây là một hoàn cảnh rất là khó khăn. 그때 예수님께서 그들에게 Lúc này 다가갔습니다. thì Đức Chúa Giêsu đang đi tiến đến với các môn đồ của mình. 그리고 이제 그 베드로에게 이야기를 합니다. Và Chúa đang nói với Phi-e-lơ. 물 위로 걸어오라고 Chúa 이야기합니다. nói với Phi-e-lơ đó là con hãy đi trên nước. 그래서 28절에 보시겠습니다. Nhưng chúng ta hãy cùng nhìn câu 28 ạ. 베드로가 대답하여 가로되 주여 만일 주시어도 나를 명하사 물 위로 오라 하소서 한데 Phi-e-lơ thưa rằng lạy Chúa, nếu phải là Chúa, xin khiến con đi trên mặt nước đến với Chúa. 여기에서 이제 예수님이 베드로가 원했기 때문에 물 위로 걸어오라고 이야기를 합니다. Đây chính là cái trường hợp mà bởi vì Phi-e-lơ muốn được đi trên nước nên Đức Chúa Giêsu đã cho phép và nói rằng con hãy đi trên nước. 베드로가 왜 이런 마음을 가졌습니까? Tại sao Phi-e-lơ lại mang theo tấm lòng như thế này ạ? 바로 예수님께서 물 위로 걸어왔기 때문에 그걸 쳐다봤습니다. Đó là bởi vì Phi-e-lơ đã nhìn thấy cái hình ảnh Đức Chúa Giêsu đang đi trên nước để đến với chúng mình. 그래서 자기도 물 위로 이제 걸으면 걸을 것 같은 그런 마음이 들었습니다. Nên là lúc này Phi-e-lơ đã có tấm lòng đó là bản thân mình cũng có thể đi được ở trên nước như vậy. 왜 사람들은 다른 사람이 하면 나도 그렇게 하면 될 줄 압니다. Con người chúng ta khi mà nhìn thấy người khác làm điều gì đó thì chúng ta cũng suy nghĩ rằng mình cũng có thể làm được như vậy. 그래서 대부분 인생은 다른 사람이 하는 걸 따라서 하는 경우들이 너무 Vì 많습니다. thế nên là trong đời sống của chúng ta có rất nhiều cuộc đời sống theo cái cuộc đời của người khác. 하지만 성공하는 사람은 조금밖에 없습니다. Nhưng những người thành công thì chỉ có ít thôi ạ. 대부분 실패합니다. Và phần lớn là thất bại. 이 베드로도 예수님을 보고 자기는 할 수 있을 것 같았습니다. Và Phi-e-lơ khi nhìn thấy hình ảnh Đức Chúa Giêsu đi trên nước, ông cũng đã suy nghĩ rằng bản thân mình cũng có thể làm được như thế. 근데 이 베드로에게 이제 예수님이 허락을 했습니다. Nhưng mà Phi-e-lơ đã được Đức Chúa Giêsu cho phép. 걸어오라고. Chúa nói rằng con hãy đến đây. 그래서 29절 오라 하시니 베드로가 배에서 내려 물 위로 걸어서 예수께로 가되 Bởi vì Đức Chúa Giêsu nói như vậy nên là ở câu 29 có xuất hiện rằng Ngài phán hãy lại đây. Phi-e-lơ rời khỏi thuyền bước đi trên mặt nước đến với Đức Chúa Giêsu. 처음은 잘 걸어갈 수 있는 것처럼 여겼습니다. Lúc đầu thì Phi-e-lơ có vẻ như đang đi rất là êm xuôi ở trên mặt nước. 처음에는 걸어갔습니다. Lúc đầu thì ông đã đi được trên mặt nước. 너무 신났습니다. Lúc này ông cảm thấy rất là vui. 여러분 물 위로 걸어갈 수 있다는 것이 얼마나 Các 행복합니까? bạn hãy thử suy nghĩ xem nếu như các bạn có thể đi được trên mặt nước thì các bạn hạnh phúc biết bao. 여러분들은 물 위로 걸어갈 수 있습니까? Các bạn có thể đi được trên mặt nước không ạ? 없습니까? Có thể không ạ? 있습니다. Có ạ. 저는 물 위로 걸어갈 수 있습니다. Tôi có thể đi được trên mặt nước. 비 오는 날 아스팔트 위로 걸어가면 물 위로 Những 걷습니다. ngày mưa đấy ạ. Những ngày mưa thì đi ủng và sau đó có thể đi được trên mặt nước đấy ạ. 맞죠? Đúng ạ. 그거 말고 또 걷는 방법이 있습니다. Và khi mà nói đến như thế chúng ta cũng có tấm lòng tin được là chúng ta có thể đi được trên nước. 걸어가 보지는 않았지만 방법은 알고 있습니다. Chúng ta có thể biết được phương pháp ạ. 어떻게 걸을까요? Đi như thế nào ạ? 여러분 저 호환게임 호떠이에 가서 호수 위를 걸어갈 수 있습니다. Các bạn có thể ra được Hồ Tây sau đó đi ở trên nước ở Hồ Tây hay không ạ? 어떻게 걸어갈까요? Các bạn đi như thế nào ạ? 왼발이 빠지기 전에 오른발을 디디면 됩니다. Các bạn
khi mà bước bằng chân bằng chân trần đi ạ, bước bằng chân trái. 다시 말씀해 주세요. 왼쪽 발이 물 속에 빠지기 전에 오른발을 빨리 디디면 됩니다. Và trước khi mà chân trái của chúng ta bị bị chìm xuống nước ạ, thì chân phải của chúng ta sẽ nhanh chóng nhấc lên. 그리고 또 오른발이 빠지기 전에 또 왼발을 빨리 디디면 Và trước 됩니다. khi mà chân phải của chúng ta chìm xuống nước thì chân trái của chúng ta nhanh chóng nhấc lên. 그렇게 해서 빨리 빠지기 전에 발을 움직이면 빠지지 않습니다. Chúng ta nếu mà đi nhanh được như vậy trước khi chân của chúng ta bị chìm xuống nước thì chúng ta có thể đi được ạ? 쉽지요? Có dễ không ạ? 그런데 물에 빠지면 저는 책임을 안 지겠습니다. Và nếu như các bạn nghe theo lời tôi và bị rơi xuống nước thì lúc này tôi sẽ không chịu trách nhiệm đâu nha. 그건 어디까지나 이제 이론입니다. Đấy chỉ là lý luận thôi ạ. 그렇죠? Đúng ạ. 네, 그렇지만 실제로 우리는 불가능합니다. Thế nên là tôi có thể kết luận rằng chúng ta không thể có khả năng đi trên nước được. 이 베드로가 예수님이 걸어오라고 할 때 이 베드로는 물 위로 걸었습니다. Và khi mà Đức Chúa Giêsu nói Phi-e-lơ đó là con hãy đi trên nước để đến với ta, thì Phi-e-lơ đã đi đến với Đức Chúa Giêsu. 처음은 야 신난다고 걸어갑니다. Lúc đầu thì Phi-e-lơ đã rất là vui và đi đến với Chúa. 30절을 Chúng 보겠습니다. ta cùng nhìn câu 30 ạ. 바람을 보고 무서워 빠져가는지라. Nhưng khi thấy gió thổi, Phi-e-lơ hoảng sợ, suýt chìm mình xuống nước. 여러분 여기 이 베드로는 이제 바람을 보고 무서웠습니다. Khi mà Phi-e-lơ đang đi và nhìn thấy gió thổi như vậy thì ông đã sợ hãi. 아마 바람이 불지 않았으면 베드로는 평안하게 걸어갔을 겁니다. Có lẽ rằng nếu như không có gió thổi thì Phi-e-lơ đã có thể đi một cách bình an đến với Chúa Giêsu. 그렇죠? Đúng ạ. 바로 이것은 우리의 인생의 모습입니다. Và đây chính là hình ảnh đời sống của chúng ta. 여러분 우리 인생은 평안하게 어떤 일이든 잘 되길 바랍니다. Chúng ta mong muốn rằng đời sống của chúng ta điều gì cũng được diễn ra tốt đẹp và bình an. 그래서 그 평안을 위해서 여러분들이 공부도 하고 또 열심히 회사도 다니고 맡은 일을 많이 이렇게 할 겁니다. Và để có được sự bình an đó, các bạn học tập rất nhiều và các bạn cũng đi làm ở công ty rồi làm tốt những công việc mình được giao. 하지만 우리 인생 속에 예수님을 빼놓고 평안할 수는 없습니다. Thế nhưng nếu như ở trong đời sống của chúng ta mà lại bỏ đi Đức Chúa Giêsu thì chúng ta sẽ không thể có được sự bình an. 여러분 많은 사람들이 예수님을 빼고 자기 스스로 평안해지기를 바랍니다. Và có rất nhiều người mong muốn rằng đời sống của mình sẽ có được sự bình an không cần đến Đức Chúa Giêsu. 그리고 행복을 쫓아갑니다. Và họ đuổi theo cái sự hạnh phúc như vậy. 여러분 이 땅에는 행복이 없습니다. Và thưa các bạn, ở trên thế gian này không có sự hạnh phúc. 하나님을 빼고 행복은 절대 만질 수 없도록 만들어놨습니다. Và Đức Chúa Trời đã tạo ra rằng nếu như chúng ta không có Đức Chúa Trời thì chúng ta sẽ không thể nào chạm tới được hạnh phúc. 성경은 우리에게 그것을 가르쳐주고 있습니다. Và Kinh Thánh đang dạy cho chúng ta điều đó. 하나님이 창세기 2장에서 이 아담과 하와가 행복한 것을 보여주셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã cho Adam và Eva thấy được hạnh phúc là gì ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 2. 하지만 창세기 3장에서 이제 아담과 하와는 마귀에게 속았습니다. Thế nhưng đến đoạn 3 ở trong sách Sáng Thế Ký thì Adam và Eva đã bị ma quỷ lừa dối, cám dỗ. 그리고 그때부터 이 아담과 하와는 에덴 동산에서 쫓겨났습니다. Và từ khi đó thì Adam và Eva đã bị đuổi khỏi vườn Eden. 여러분 그건 무엇을 이야기할까요? Và điều này nói về cái gì ạ? 여러분 에덴 동산에서는 모든 것이 다 갖추어져 있었습니다. Và ở vườn Eden có tất cả mọi thứ ạ. 부족함이 없었습니다. Ở vườn Eden không có thiếu một cái gì cả. 여러분들은 어떤 곳에 살고 싶습니까? Và các bạn khao khát điều gì ạ? 부족한 곳에 살고 싶어요? 부족함이 없는 곳에 지내고 Các 싶습니까? bạn muốn sống ở một nơi có thiếu thốn ạ, hay là muốn sống ở nơi không thiếu thốn gì cả? 부족함이 없는 곳에 지내고 싶을 겁니다. Chắc chắn rằng chúng ta muốn sống ở một nơi không có thiếu thốn gì cả. 그렇죠? Đúng không ạ? 창세기 2장에서는 하나님이 우리 인간들을 위해서 부족함이 없도록 만들어놨습니다. Và ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 2 có nói rằng Đức Chúa Trời đã tạo ra vườn Eden để cho con người chúng ta có nơi sống mà không có điều gì thiếu thốn. 하지만 인간이 하나님을 떠나면서 이제 그 행복한 에덴 동산을 잃어버렸습니다. Thế nhưng con người đã rời bỏ Đức Chúa Trời và đánh mất đi cái vườn Eden, nơi có niềm hạnh phúc. 즉 인간이 하나님을 버리는 순간 행복은 버려집니다. Và bắt đầu từ khoảnh khắc mà con người chúng ta bỏ đi Đức Chúa Trời thì chúng ta đánh mất đi niềm hạnh phúc. 많은 사람들은 이 구원을 받고 교회 안에 있지만 스스로의 행복을 찾아 떠나는 경우들을 참 많이 봅니다. Có rất nhiều người đã nhận được sự cứu rỗi và ở trong hội thánh nhưng muốn tự mình tìm kiếm hạnh phúc nên đã đuổi theo hạnh phúc và rời khỏi hội thánh. 저도 이제 이 베트남에서 한 2년 지냈습니다. Và tôi cũng đã từng sống ở Việt Nam 2 năm. 그때 제 마음이 참 안타까울 때가 많았습니다. Và ở trong 2 năm đó có rất nhiều điều khiến cho tấm lòng của tôi cảm thấy tiếc nuối. 어떤 사람은 결혼 때문에 교회를 떠납니다. Có người đã vì kết hôn mà rời bỏ hội thánh. 어떤 사람은 직장 때문에 교회를 떠납니다. Có người đã vì công việc mà rời bỏ hội thánh.
그리고 그들은 하나같이 행복해질 거라고 막 좋아합니다. Và tất cả những người đó đều mang theo một suy nghĩ giống nhau, đó là mình sẽ được hạnh phúc nên họ vui mừng vì điều đó. 결혼을 하면 남편이나 아내가 잘해줄 것처럼 생각을 합니다. Họ suy nghĩ rằng nếu như mình kết hôn thì người chồng hay người vợ của mình sẽ đối xử tốt với bản thân mình. 그리고 새로운 직장에 가면 돈을 많이 벌고 그 직장이 나를 행복해 줄 거라고 생각을 합니다. Và họ cũng có suy nghĩ rằng nếu như mình đến một công việc mới, có được một công việc mới thì công việc mới này sẽ cho mình kiếm được nhiều tiền và nó sẽ khiến cho mình được hạnh phúc. 하지만 결코 행복하지 않는 걸 알 수가 있습니다. Thế nhưng có thể biết được rằng kết cục họ không có được hạnh phúc. 요즘에는 인스타그램도 있습니다. Và dạo gần đây ấy, thì có một mạng xã hội gọi là Instagram. 뭐 SNS라 그러죠. Chúng ta gọi nó là SNS đúng không ạ? 페이스북도 있습니다. Chúng ta cũng có Facebook. 그런 곳에 이제 들어가서 이 베트남에 알고 있는 사람들이 어떻게 사는가 하고 제가 찾아봅니다. Và tôi vào Facebook và vào Instagram để xem những người Việt Nam của chúng ta đang sống như thế nào, bởi vì tôi muốn biết anh chị em chúng ta đang sống như thế nào. 어떤 자매님들은 온갖 멋을 부려서 예쁘게 사진을 찍고 있습니다. Và tôi cũng được nhìn thấy những cái hình ảnh các cha mê nim ở trong hội thánh của chúng ta đấy ạ. Có những cha mê nim đó là ăn mặc quần áo rất là xinh đẹp, sau đó chụp ảnh đăng lên. 어떤 사람은 슬픈 표정으로 사진을 찍은 걸 봅니다. Cũng có những người chụp ảnh với cái hình ảnh rất là buồn và đăng lên. 그리고 어떤 사람은 이제 혼자 제일 외로운 것처럼 이렇게 찍습니다. Và có những người thì chụp ảnh với cái hình bóng rất là cô đơn. 제가 이제 그런 이 글들을 이렇게 한번 찾아봅니다. Và tôi bắt đầu đi tìm kiếm những dòng chữ mà các anh chị em của chúng ta viết ở trên đó. 하지만 교회를 떠나서 이렇게 지내는 형제자매들을 보면 행복하지 않다는 것을 알 수가 있습니다. Nhưng mà thông qua cái mạng xã hội đó tôi có thể biết được rằng những anh chị em mà rời bỏ hội thánh thì bây giờ không có hạnh phúc ạ. 그리고 또 가끔 저한테 이제 이 카톡이 온다든지 안 그러면 인스타그램으로 글을 씁니다. Và thỉnh thoảng thì các anh chị em đó cũng nhắn tin đến cho tôi bằng KakaoTalk hoặc là bằng Instagram. 목사님 잘 지내십니까?牧sư có khỏe không ạ? 저는 잘 못 지내고 있어요. Tôi thì đang không sống tốt. 그런 사람이 있습니다. Có người như vậy ạ. 그러면서 최근에 이런 분이 있습니다. Và gần đây nhất thì có một người như thế này. 제가 목사님과 하나님의 말씀을 안 들어서 지금 너무너무 고생하고 있어요. Bởi vì tôi đã không nghe lời của Đức Chúa Trời và không nghe lời của mục sư, thế nên bây giờ tôi đã sống một đời sống đang quá khổ sở. 그때 말만 들었으면 지금은 아마 행복했을 겁니다. Có lẽ rằng trước đây nếu như tôi nghe lời của mục sư là lời của Đức Chúa Trời thì tôi có thể sống hạnh phúc được. 그렇게 해도 이제 돌이킬 수 없습니다. Thế nhưng bây giờ không thể nào quay trở lại bến bờ cũ được ạ. 다시 행복해지려면 하나님 안에 있는 길 외에는 아무것도 없습니다. Và nếu như chúng ta muốn có lại được hạnh phúc thì chỉ có một con đường duy nhất, đó là quay trở lại với Đức Chúa Trời. 근데 사람들은 그 상황에 있으면서도 자기가 스스로 또 행복해지는 길을 찾습니다. Thế nhưng con người chúng ta dù ở trong hoàn cảnh khó khăn như vậy vẫn không suy nghĩ đến việc tìm kiếm Đức Chúa Trời mà muốn rằng bản thân mình sẽ tự tìm kiếm được hạnh phúc. 찾을 수 있을까요? Có thể tìm kiếm được hay không ạ? 없습니다. Không thể ạ. 그래서 사람들은 이 행복이 어디에서 나오는지 모르기 때문에 자기 스스로 자꾸 만들어내려고 합니다. Bởi vì con người chúng ta không biết được rằng niềm hạnh phúc thực sự đến từ đâu nên luôn nỗ lực để tạo ra hạnh phúc do bản thân mình mong muốn. 그리고 지금은 행복하지 않지만 앞으로는 내가 행복해질 거라고 착각합니다. Và họ cũng nhầm tưởng rằng cho dù bây giờ mình không hạnh phúc thì sau này mình cũng có thể tìm kiếm được hạnh phúc. 하나님이 없이도 나는 행복해질 수 있을 거라 생각을 합니다. Họ suy nghĩ rằng nếu như không có Đức Chúa Trời mình vẫn có thể có hạnh phúc. 행복해질까요? Vậy thì có hạnh phúc được hay không ạ? 잠깐은 만족할지 모르지만 행복할 수는 없습니다. Có thể rằng tạm thời họ sẽ được thỏa mãn, thỏa nguyện nhưng họ sẽ không thể nào có được hạnh phúc được ạ. 여러분 우리 인생에 어려움이 찾아오면 우리는 금방 무너져 버립니다. Trong đời sống của chúng ta nếu như có khó khăn đến với chúng ta thì lúc này chúng ta cũng có thể bị suy sụp về sức khỏe. 제가 아는 어떤 젊은 사람은 지금은 죽어서 이 땅에 없습니다. Và có một thanh niên mà tôi đã biết ạ, thế nhưng thanh niên đó đã mất rồi nên bây giờ không còn sống ở trên đất này nữa. 이 사람에게 제가 처음에 하나님 말씀을 듣자고 몇 번을 권했습니다. Lúc đầu thì tôi đã khuyên bảo thanh niên này rất nhiều, vài lần, đó là hãy lắng nghe về lời của Đức Chúa Trời. 목사님, 그건 시간 많은 사람들이나 듣고 편하게 사는 사람들이나 말씀 듣는 겁니다. Và thanh niên đó trả lời với tôi rằng mục sư ơi, chỉ có những người có đời sống bình an, có nhiều thời gian thì họ mới có thể có thời gian mà lắng nghe về lời của Đức Chúa Trời. 저는 시간이 없어요. Tôi không có thời gian đâu. 그리고 늘 말씀을 이제 안 들으려고 했어요. Và luôn luôn từ chối lắng nghe lời của Đức Chúa Trời.
그래서 시간이 이제 좀 지났습니다. Và một thời gian lâu trôi qua, 그리고 한 2년이라는 시간이 지난 것 같습니다. khoảng 2 năm trôi qua đấy ạ. 근데 어느 날 전화가 왔습니다. Một ngày nào đó thì có điện thoại đến với tôi. 목사님 잘 지내십니까? Mục sư có khỏe không ạ? 저는 병원에 있습니다. Tôi đang ở trong bệnh viện, 근데 제가 너무 슬픕니다. nhưng tôi rất đau buồn. 의사가 저보고 간암 말기라고 했습니다. Bởi vì bác sĩ nói rằng tôi đang mắc ung thư gan giai đoạn cuối. 저 좀 만나줄 수 있겠습니까? Tôi có thể gặp mục sư một lần được không? 찾아갔습니다. Vì thế nên tôi đã tìm đến người thanh niên này. 자기는 전기 때문에 자기 인생에게 그런 일이 없을 거라 생각을 했습니다. Và người thanh niên này suy nghĩ rằng cuộc đời mình sẽ không có những điều như thế này xảy ra. 근데 의사가 당신은 곧 죽을 거라고 Nhưng bác 이야기했습니다. sĩ lại phán đoán và nói với thanh niên này rằng là anh chắc chắn sẽ sắp chết rồi. 고칠 수가 없다고 그랬습니다. Và thanh niên này lại nói rằng tôi sẽ không chết đâu. 만약에 여러분들에게 그 이야기하면 행복하시겠습니까? Nếu như các bạn được bác sĩ chuẩn đoán như thế thì các bạn có thể hạnh phúc được hay không ạ? 즐거웠겠어요? Các bạn có thể vui mừng được hay không ạ? 아니겠죠? Không đúng ạ. 그 사람은 너무 슬퍼했습니다. Và người thanh niên đó đã quá đau buồn. 왜 내 인생은 항상 이렇게 어렵냐고 저한테 물었습니다. Và thanh niên đó đã hỏi tôi rằng tại sao đời sống của tôi lại luôn luôn khó khăn vất vả như thế này. 왜 다른 사람들은 저렇게 잘 지내는데 나는 왜 이렇게 못 지내냐고 물어봤습니다. Và thanh niên đã hỏi tôi là tại sao những người khác đang sống một đời sống rất là vui mừng, khỏe mạnh như thế, nhưng tại sao tôi lại không được như vậy? 그래서 제가 그 이유를 설명을 했습니다. Và tôi đã nói cho anh ta lý do. 당신은 하나님 없이 행복해지려고 하기 때문에 그렇습니다. Bởi vì anh đã sống một đời sống nỗ lực có được hạnh phúc mà không cần đến Đức Chúa Trời nên như vậy. 그래서 하나님이 당신을 만나고 싶어서 이 질병을 허락했습니다. Và bởi vì Đức Chúa Trời muốn anh được gặp gỡ Đức Chúa Trời đã cho anh cái căn bệnh hiểm nghèo này. 근데 이 사람은 왜 나를 만나자고 했냐면 그냥 자기 마음을 이야기해주고 싶어서 이제 만나자 했습니다. Và người thanh niên đó tại sao lại muốn gặp gỡ tôi là bởi vì muốn nói với tôi điều mà anh ta muốn nói. 하지만 더 이상 말씀은 들으려고 안 했습니다. Nhưng mà bây giờ tôi không còn muốn nói thêm nữa. 목사님, 제가 죽어도 하나님을 원망하면서 죽고 지옥 가겠습니다. Bây giờ thanh niên đó không còn điều gì muốn nói với tôi nữa. Và người thanh niên nói rằng mục sư, nếu như tôi chết đi thì tôi cũng chấp nhận đó là sẽ về địa ngục. 그러니까 고생할 수밖에 없더라고요. Bởi vì như vậy nên người thanh niên này chỉ có thể có sự đau khổ. 죽음 앞에서도 하나님을 인정하기 싫은 겁니다. Đứng trước cái chết mà người thanh niên này vẫn ghét việc công nhận Đức Chúa Trời. 여러분 그 사람이 정상으로 보입니까? Chúng ta có thấy rằng người thanh niên này bình thường hay không ạ? 여러분 그 사람은 절대 비정상입니다. Và người này là người không bình thường. 여러분 우리는 하나님이 없이는 절대 순탄한 길을 갈 수 없습니다. Và nếu như không có Đức Chúa Trời thì tuyệt đối chúng ta sẽ không được đi trên con đường êm dịu. 그러면 하나님을 믿으면 순탄한 길을 갑니까? Nhưng chúng ta lại mong muốn rằng chúng ta tin vào Đức Chúa Trời thì chúng ta sẽ có được một đời sống êm xuôi ạ. 어떻습니까? Như thế nào ạ? 하나님을 믿어도 세상 사람들이 만나는 풍랑은 똑같이 만납니다. Và cho dù chúng ta đã tin vào Đức Chúa Trời thì chúng ta vẫn có thể gặp được những khó khăn mà những người ở trên thế gian đang gặp. 하지만 다른 것이 있습니다. Nhưng có một điều khác biệt ạ. 세상 사람들은 풍랑을 만나면 마음에까지도 풍랑이 임합니다. Những người ở trên thế gian khi gặp sóng gió, tấm lòng của họ cũng có sóng gió. 하지만 하나님을 믿는 사람들은 마음에는 풍랑이 침범하지를 못합니다. Thế nhưng những người tin vào Đức Chúa Trời thì sóng gió này sẽ không thể nào đánh được vào tấm lòng của họ. 여러분 그 차이가 있습니다. Có sự khác biệt đấy ạ. 외형적으로는 풍랑이 일어도 마음에는 풍랑이 일지 않는 것은 행복한 겁니다. Nếu như ở bên ngoài chúng ta có thể như chúng ta đang gặp sóng gió nhưng tấm lòng của chúng ta không bị sóng gió đánh vào thì đây chính là niềm hạnh phúc. 저는 목사로 이제 하나님 안에 살고 있습니다. Bây giờ tôi là mục sư, tôi đang sống ở trong Đức Chúa Trời. 하지만 제 삶 속에도 이런저런 많은 어려움들이 Thế 있었습니다. nhưng ở trong cuộc đời của tôi cũng gặp rất nhiều hoàn cảnh khó khăn. 누가 저보고 그러더라고요. Và có ai đó nói với tôi như thế này: 목사님은 고생이라고 해봤습니까? Mục sư đã chịu khổ bao giờ chưa? 목사님은 딱 보니까 부잣집에 태어나서 한 번도 고생이라는 거 모르고 살았을 것 Và 같아요. khi mà nhìn thấy mục sư cái là tôi đã biết ngay mục sư là một con nhà giàu, từ khi sinh ra đã là con nhà giàu và không phải sống một đời sống đau khổ gì cả. 그래서 제가 속으로 저걸 눈이라고 가져다니냐? 저는 그 생각했습니다. 네. 무슨 말인지 모르겠어요. 너무 어렵게 이야기한 거예요. 네. 저 사람 보는 눈이 저것밖에 안 되구나 Và 생각했습니다. tôi suy nghĩ rằng là mắt của anh ta chỉ có thể nhìn được đến mức như vậy thôi sao? 여러분들도 그렇게 보입니까? Các bạn cũng thấy như thế ạ?
여러분 똑같이 사람이 살면 똑같습니다. Con người chúng ta nếu sống thì cũng như nhau thôi ạ. 죽음의 고비도 넘겨보고 죽음의 어려움도 넘어갔습니다. Chúng ta cũng sẽ phải trải qua cái chết ạ. 그리고 또 인생에 또 경제적으로 어려움도 겪어봤습니다. Và ở trong đời sống của chúng ta cũng sẽ trải qua những khó khăn về kinh tế. 그리고 사람들로 인해서 어려움도 당해봤습니다. Và chúng ta cũng chịu những khó khăn đối với mối quan hệ với con người. 억울한 일도 당해봤습니다. Chúng ta cũng sẽ có thể chịu những oan ức. 하지만 제 속에 하나님이 계셨기 때문에 전혀 문제가 되지 않았습니다. Thế nhưng bởi vì ở bên trong tôi có Đức Chúa Trời nên những điều này không là vấn đề gì cả đối với tôi. 이 세상에서 모든 것은 나를 버려도 하나님은 버리지 않습니다. Ở trên thế gian này, cho dù tất cả mọi thứ ở trên thế gian này có từ bỏ tôi, nhưng Đức Chúa Trời cũng sẽ không bỏ rơi tôi. 저는 그 마음을 가지고 살았습니다. Và tôi đã mang theo tấm lòng như vậy để sống. 역시 그 하나님은 한 번도 저를 외면하지 않았습니다. Và bởi vì như thế nên là Đức Chúa Trời đã chưa bao giờ hủy hoại tôi một lần nào cả. 그렇기 때문에 어려움이 와도 전혀 문제가 되지 않습니다. Nên là cho dù có khó khăn vất vả xảy đến thì tôi cũng không cảm thấy đó là vấn đề. 여러분 우리가 하나님을 믿는다는 것은 어려움을 만나도 이길 수 있는 힘이 있습니다. Thưa các bạn, chúng ta tin vào Đức Chúa Trời, tức là chúng ta khi gặp hoàn cảnh khó khăn, chúng ta vẫn có sức mạnh có thể chiến thắng được khó khăn đó đến từ Đức Chúa Trời. 그렇죠? Đúng không ạ? 여러분 우리가 하나님과 함께하면 어려움을 넉넉히 이겨갈 수 있습니다. Nếu như chúng ta đi cùng và ở cùng với Đức Chúa Trời thì chúng ta có thể vượt qua được khó khăn. 하지만 하나님이 없는 모든 인생들은 하나님을 원망하며 살게 됩니다. Nhưng tất cả những đời sống mà không có liên quan gì đến Đức Chúa Trời thì sẽ sống một đời sống oán trách Đức Chúa Trời. 왜 하나님이 인생들을 이렇게 어렵게 만들었냐고 이야기합니다. Họ sẽ oán trách Đức Chúa Trời rằng tại sao ông trời lại làm cho con người chúng ta phải có một đời sống đau khổ như thế này. 여러분 하나님이 왜 만들었어요? Tại sao Đức Chúa Trời lại tạo ra những điều đó hả thưa các bạn? 왜 하나님이 사람들로 하여금 고생하게 Tại 만들었을까요? sao Đức Chúa Trời lại khiến cho con người chúng ta phải chịu đau khổ ạ? 괴롭히려고요? Để bắt nạt chúng ta ạ? 그래서 하나님이 기뻐하시려고요? Và Đức Chúa Trời làm như vậy thì Đức Chúa Trời sẽ được vui mừng ạ? 자, 성경 한번 Chúng 찾아보겠습니다. ta hãy cùng tìm Kinh Thánh ạ. 예레미야 애가를 Chúng ta cùng 찾겠습니다. mở sách Ca Thương ạ. 예레미야 애가 Sách Ca Thương 3장입니다. 3장 32절. đoạn 3 câu 32 ạ. (32, 33) Đoạn 3 câu 32 và câu 33. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Vì Ngài có làm cho đau buồn, Ngài vẫn thương xót theo lòng nhân từ cao cả của Ngài. Vì trong thân tâm, Ngài không muốn gây đau khổ và buồn bã cho con cái loài người. 본심이 아니시다. 자, 여기에서 보시면 주께서 인생으로 고생하며 근심하게 하심이 본심이 아니시로다 그랬습니다. Nếu chúng ta nhìn vào đây có thể thấy rằng là dù Ngài có làm cho đau buồn, Ngài vẫn thương xót theo lòng nhân từ cao cả của Ngài. 여러분 이게 무슨 뜻입니까? Và câu này mang theo nghĩa gì ạ? 여러분 우리가 고생하고 근심하는 것 주님이 기뻐하신다는 이야기입니까? Ở đây có phải mang theo nghĩa đó là nếu như làm cho chúng ta đau buồn và đau khổ thì Đức Trời sẽ vui mừng ạ? 아닙니다. Không đâu ạ. 하나님은 우리로 고생하고 근심하게 하는 건 하나님의 진짜 마음이 아니라는 겁니다. Và đây không phải là tấm lòng của Đức Trời, đó là muốn con người của chúng ta phải chịu đau khổ và lo lắng. 그럼 여기에 이제 부모님들이 있습니다. Ở đây có những ông bố, bà mẹ ạ. 엄마 아버지는 자식에게 좋은 걸 먹이고 싶은 마음이 있습니다. Bình thường thì bà mẹ sẽ có tấm lòng đó là muốn cho con cái của mình những thứ ăn ngon nhất. 그렇죠? Đúng không ạ? 하지만 아이들은 부모가 좋은 걸 먹이고 싶어도 아이들은 잘 받아 먹지 않습니다. Nhưng mà có những đứa trẻ đó, cho dù bố mẹ có cho mình đồ ăn ngon đến đâu thì nó cũng không nhận để ăn. 한국에는 청국장이라는 음식이 있습니다. Ở bên Hàn Quốc thì có một món ăn đó là 청국장 ạ. 여러분 청국장 알아요? Mọi người biết món ăn đó không ạ? 된장 같은데 냄새가 너무 독하게 나는 된장이 있습니다. Món ăn này đó là món ăn giống như món đậu tương canh tương của chúng ta đấy ạ, nhưng mà mùi của nó sẽ nặng hơn mùi của canh tương. 아십니까? Mọi người có biết không ạ? 아는 분도 있고 모르는 분도 Có những 있고. người biết và có những người không biết. 냄새가 너무너무 많이 납니다. Mùi của nó rất là nặng ạ. 네. 신발을 오래 신고 발냄새 나는 그처럼 꼬랑 냄새가 납니다. Mùi của nó nặng giống như mùi mà chúng ta đi giày lâu ngày mà chúng ta không giặt đấy ạ. 여러분 신발 오래 신고 발가락 냄새 맡으면 좋습니까? Chúng ta ngửi thấy cái mùi mà giày đi lâu ngày và mùi chân đấy ạ, thì chúng ta có cảm thấy thích không ạ?
그 청국장 냄새가 그런 냄새가 납니다. Và món chon cúc chang nó có cái mùi như vậy ạ. 그래서 아이들은 너무 먹기 싫어합니다. Nên là những đứa trẻ con ạ, nó không thích ăn cái món đó. 저도 어릴 때 그 된장은 별로 안 먹고 Lúc 싶었습니다. tôi còn bé thì tôi cũng không muốn ăn món canh tương đâu ạ. 왜냐면 집에서 그 이제 같이 밥을 먹으면 옷에 다 냄새가 이제 막 들어갑니다. Bởi vì ở nhà nếu như ăn cái món canh tương đấy ạ, thì toàn bộ mùi của món canh đấy nó sẽ ám vào quần áo. 그래서 학교 가면 아, 너 이상한 냄새 나 이래요. Và khi mà đi gặp bạn bè thì bạn bè sẽ nói rằng ôi mày có mùi quá. 그래서 별로 안 Nên 좋아합니다. là tôi không thích cái món đó. 근데 저희 부모님은 안 먹는다고 막 뭐라 야단칩니다. Nhưng mà nếu như tôi không ăn ạ, thì bố mẹ của tôi sẽ mắng tôi 이거 몸에 좋은 거라고. và nói với tôi rằng cái món này tốt cho sức khỏe cơ mà. 그리고 이제 지금은 제가 제 돈으로 스스로 사 먹으러 다닙니다. Nên là bây giờ đấy, thì tôi toàn tự mua để ăn thôi chứ không nấu. 왜냐면 어릴 때 이제 그 맛을 알았습니다. Bởi vì tôi biết được cái vị của nó hồi còn bé. 그리고 그게 이제 건강에 좋다는 것도 알고 Và tôi cũng 있습니다. biết được rằng món này tốt cho sức khỏe. 그래서 한 번씩 이제 먹으러 갑니다. Nên là thỉnh thoảng thì tôi hay đi ra ngoài để ăn món đó. 베트남에도 그런 것 있죠? Ở Việt Nam chúng ta cũng có món kiểu như vậy đúng không ạ? 뭐가 있어요? Có cái gì ạ? 예? 저는 베트남에서 음식 먹은 것 중에 못 먹는 게 하나 있습니다. Và ở trong các món ăn Việt Nam thì có một món mà tôi không thể ăn. 못 먹는 것보다 좀 싫어합니다. So với việc không thể ăn được ạ, thì tôi ghét cái món đấy. 먹기는 먹지만 좀 Tức 싫어해요. là tôi có thể ăn được ạ, nhưng mà tôi ghét nó. 죽순 그 대나무 순 죽순 아십니까? Mọi người có biết được cái món mà ở bên trong cái cây tre không ạ? 몰라요? 죽순. Măng ạ. Mọi người biết măng không ạ? 그걸로 이제 이렇게 탕을 끓여놓으면 냄새가 좀 이상합니다. Và khi mà đi đến những cái nơi mà bán măng, mùi nó rất là nặng. 맞죠? Đúng không ạ? 괜찮아요? Hay là không sao ạ? 괜찮다는 사람도 있고 Có 냄새 những người nói 난다는 rằng 사람도 mùi thì không 있어요. sao, có những người nói rằng mùi thì không tốt. 그 이제 어릴 때 냄새 나는 건 아이들은 다 먹기 싫어합니다. Và lúc bé đấy ạ, bởi vì cái mùi này nó không tốt nên là có những đứa trẻ không muốn ăn. 그럼 베트남에도 엄마나 아버지가 먹기 싫은 거 자꾸 아이한테 먹입니다. Ở Việt Nam của chúng ta thì có những cái gia đình đó là cho dù con cái không thích ăn thì bố mẹ vẫn cứ cho con ăn. 그렇게 하죠. Đúng không ạ? 근데 아이는 막 먹기 싫어서 인상을 막 찌푸립니다. Nhưng mà khi ăn bởi vì nó không thích nên là đứa bé này mặt mày nó cau có. 그래도 좋은 걸 자꾸 먹이고 싶은 게 부모의 마음이에요. Nhưng tấm lòng của bố mẹ đó là tấm lòng muốn cho con cái của mình được ăn những món ăn tốt. 아이는 먹기 싫어도 이게 건강에 좋다 그러면 부모는 자꾸 주고 싶어 합니다. Và cho dù con cái có không thích ạ, nhưng bố mẹ biết được rằng món này là món tốt cho sức khỏe nên cứ liên tục cho con mình. 하나님의 마음도 Và 그러합니다. tấm lòng của Đức Chúa Trời cũng giống như vậy. 바로 하나님도 우리에게 좋은 것을 함께 하고 싶은 마음이 있습니다. Tấm lòng của Đức Chúa Trời đó là tấm lòng luôn luôn muốn ban chúng ta những thứ tốt. 그래서 우리에게 여러 가지 기쁨과 좋은 것들을 나눠주고 싶습니다. Nên là Đức Chúa Trời muốn ban chúng ta nhiều niềm vui và niềm hạnh phúc. 여러분들은 줄 때가 좋습니까? 받을 때가 좋습니까? Khi mà các bạn cho đi thì các bạn thích hay là khi các bạn được nhận các bạn mới thích ạ? 선물을 말입니다. Tôi đang nói về món quà đấy ạ. 언제가 좋아요? Khi nào chúng ta mới thích ạ? 예. 정말 즐거움은 줄 때 느끼는 즐거움입니다. Chỉ có mình tôi ạ, hay là chỉ có mình tôi cảm nhận được rằng niềm vui đấy là niềm vui khi cho đi. 받을 때 즐거움은 잠깐입니다. Còn cái niềm vui khi nhận được chỉ là tạm thời thôi ạ. 준 즐거움은 오래 갑니다. Cái niềm vui mà chúng ta cho đi sẽ là niềm vui đi lâu dài. 한번 생각해 보십시오. Chúng ta hãy cùng thử suy nghĩ. 그렇죠? Đúng ạ? 아닌가요? Hay là không phải như vậy ạ? 내가 누군가에게 선물을 줬다. 이건 기억합니까? 안 합니까? Khi mà chúng ta tặng quà cho ai đó thì chúng ta có nhớ đến điều này hay không? 하지만 선물 받은 것은 오래 안 갑니다. Nhưng mà những cái người nhận được quà họ sẽ không nhớ đến điều này lâu đâu ạ. 부부도 그렇습니다. Và vợ chồng cũng giống như vậy. 제가 제 아내한테 선물 준 거는 제가 오래 기억합니다. Khi mà tôi tặng cho vợ tôi cái gì thì tôi rất là nhớ về món quà đó. 10년에 한 번 한 것도 기억을 하고 있습니다. Cho dù 10 năm trôi qua tôi vẫn nhớ đến cái sự kiện đó. 그래서 제 아내가 자주 저한테 이제 선물을 주는 건 잘 기억 안 합니다. Nhưng mà vợ của tôi thì không nhớ được, thường xuyên không nhớ được việc đó là đã từng nhận được quà từ tôi. 제 아내가 당신한테 내가 언제 선물했잖아. Và tôi thì luôn luôn nói với vợ tôi là hồi trước anh có tặng em món quà này cơ mà. 나 기억 없어. Nhưng mà vợ tôi nói rằng em chả nhớ gì cả. 보통 그렇거든요. Bình thường như vậy đấy ạ.
주는 게 사실은 훨씬 더 기쁩니다. Và thực tế cái niềm vui khi cho đi nó còn vui mừng hơn nữa. 하나님의 마음도 그렇습니다. Và tấm lòng của Đức Chúa Trời cũng giống như vậy. 하나님은 우리에게 주시는 걸 훨씬 기뻐하십니다. Đức Chúa Trời vui mừng khi Đức Chúa Trời ban chúng ta được điều gì đó. 여러분, 우리가 이제 하나님 안에서 구원을 받고 나면 하나님의 자녀가 되어 있습니다. Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi ở trong Chúa thì chúng ta sẽ trở thành con cái của Đức Chúa Trời. 그래서 이 하나님의 자녀로서 하나님이 우리를 도우시고 가장 복되게 해주고 싶은 마음이 있습니다. Bởi vì chúng ta trở thành con cái của Đức Chúa Trời nên Đức Chúa Trời lúc này có tấm lòng đó là muốn ban chúng ta nhiều thứ tốt nhất. 그리고 이 자녀이기 때문에 하나님이 사랑을 우리에게 다 쏟아붓고 싶다는 Và 이야기. bởi vì chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời nên lúc này Đức Chúa Trời muốn tuôn đổ tình yêu thương của Đức Chúa Trời dành cho chúng ta. 여러분, 사랑을 쏟아부을 대상을 찾습니다. Và khi mà Đức Chúa Trời muốn tuôn đổ tình yêu thương của người dành cho ai đó thì Đức Chúa Trời sẽ tìm kiếm đối phương. 여러분, 사람도 마찬가지입니다. Tình yêu thương cũng giống như vậy. 사람도 사랑을 쏟아부을 대상을 찾습니다. Con người của chúng ta khi yêu ai đó chúng ta cũng muốn có đối phương để chúng ta trao đi tình yêu thương. 여러분, 사랑을 받고 싶은 대상을 찾습니까? 주고 싶은 대상을 찾아요? Chúng ta sẽ đi tìm kiếm đối tượng để chúng ta cho đi tình yêu thương hay tìm kiếm đối tượng để chúng ta đón nhận được tình yêu thương ạ? 여러분, 여기에 결혼 안 한 사람들이 많습니다. Ở đây có nhiều người đã chưa được vẫn chưa kết hôn. 사랑을 받고 싶어 하는 사람하고는 결혼하지 마십시오. Chúng ta đừng có tìm và đừng có kết hôn với những người muốn nhận tình yêu thương. 알겠습니까? Mọi người có biết không ạ? 나에게 사랑을 못 줘가지고 막 애를 쓰는 사람을 만나십시오. Chúng ta hãy đón nhận những người cố gắng để ban cho chúng ta tình yêu thương. 아시겠어요? Mọi người biết chưa ạ? 그 사랑은 오래 갑니다. Và nếu như sống với người như vậy thì chúng ta sẽ sống lâu được. 하지만 나에게 사랑을 받고자 하는 사람은 그 사랑은 오래 안 갑니다. Nhưng tình yêu thương chỉ muốn đón nhận đến từ chúng ta thì cái tình yêu thương đó sẽ không đi lâu bền. 누군가가 나에게 사랑을 막 주고 싶어서 애를 씁니다. Và có một ai đó muốn trao chúng ta và nỗ lực để trao chúng ta tình yêu thương. 여러분, 그것이 훨씬 더 좋은 사랑입니다. Thì đó chính là tình yêu thương tốt nhất. 세상에는 대부분 받으려고 하지 주려고 안 합니다. Và phần lớn những người trên thế gian họ muốn đón nhận hơn là cho đi. 이것이 하나님의 마음과 우리 인간의 마음하고 다른 겁니다. Vì thế nên chúng ta có thể biết được rằng tấm lòng của Đức Chúa Trời và tấm lòng con người chúng ta hoàn toàn khác nhau. 하나님은 우리에게 사랑을 주고 싶었습니다. Tấm lòng của Đức Chúa Trời đó là muốn ban cho con người tình yêu thương. 그래서 하나님께서 우리를 지으신 거예요. Vì thế nên Đức Chúa Trời đã tạo dựng nên con người chúng ta. 그 우리를 지으실 때 어떻게 Và 지었습니까? khi mà tạo dựng lên con người chúng ta, Đức Chúa Trời đã tạo nên như thế nào ạ? 바로 인간을 하나님의 형상으로 지었습니다. Đó là Đức Chúa Trời tạo dựng con người theo hình ảnh của Đức Chúa Trời. 무엇으로요? Cái gì ạ? 하나님의 형상입니다. Đó chính là hình ảnh của Đức Chúa Trời. 바로 하나님의 마음을 쏟아부을 대상자로 만들었다는 이야기입니다. Tức là Đức Chúa Trời tạo ra đối tượng để Đức Chúa Trời có thể trao đi tình yêu thương. 여러분, 장갑의 모양이 어떻게 생겼어요? Và cái hình ảnh của chiếc găng tay nó có hình ảnh như thế nào ạ? 손의 모양처럼 생겼습니다. Nó có hình ảnh giống như bàn tay của chúng ta. 맞죠? Đúng không ạ? 바로 이 장갑의 형상은 손을 넣기 위한 모습입니다. Và đối tượng mà chiếc găng tay được làm ra đó chính là vì đôi tay. 여러분, 하나님께서 하나님의 형상으로 우리를 만들었습니다. Đức Chúa Trời đã tạo nên con người của chúng ta theo hình ảnh của Đức Chúa Trời. 바로 하나님의 형상이라는 것은 하나님의 마음을 우리에게 놓고 싶었던 겁니다. Hình ảnh giống với Đức Chúa Trời đó là Đức Chúa Trời muốn ban cái tấm lòng giống với Đức Chúa Trời vào trong con người chúng ta. 여러분, 장갑이 언제 제일 행복합니까? Và khi nào mà cái găng tay nó hạnh phúc nhất hả các bạn? 그냥 장롱 속에 오래 보관되는 게 행복합니까? Nó sẽ hạnh phúc nhất khi mà nó cứ liên tục được bảo quản ở trong túi, ở trong hộp ạ. 그 장갑은 장갑의 가치가 없습니다. Lúc này thì cái đôi găng tay nó sẽ không có giá trị của mình nữa. 바로 이 장갑 속에 사람의 손이 들어갈 때 이 장갑은 Và 행복해집니다. đôi găng tay này nó hạnh phúc nhất khi nào ạ? Khi mà được đưa vào bàn tay của con người để sử dụng. 사람이 하나님의 형상으로 지어졌습니다. Và Đức Chúa Trời đã tạo dựng nên con người chúng ta theo hình ảnh giống với Đức Chúa Trời. 그럼 바로 우리가 행복해지려면 하나님의 마음이 우리 속에 들어와야 행복해지는 겁니다. Và chúng ta hạnh phúc nhất khi nào ạ? Khi mà tấm lòng của Đức Chúa Trời đi vào trong tấm lòng của chúng ta. 그렇죠? Khi tình yêu thương của Đức Chúa Trời vào trong tấm lòng của chúng ta, đúng không ạ? 바로 하나님은 보이지 않는 영이십니다. Đức Chúa Trời chính là thần linh, là đấng mà chúng ta không nhìn thấy được. 그래서 하나님께서 이 아담을 통해서 하나님의 형상이 나타나기를 원했습니다. Và Đức Chúa Trời đã mong muốn rằng thông qua Adam để hình ảnh của Đức Chúa Trời được xuất hiện. 바로 우리도 마찬가지예요. Và chúng ta cũng giống như vậy. 하나님이 눈에 보이지 않습니다. Chúng ta không thể nào nhìn thấy được Đức Chúa Trời bằng mắt. 그래서 하나님은 우리를 통해서 하나님의 형상을 나타내고 싶었습니다. Nên Đức Chúa Trời muốn rằng thông qua chúng ta để hình ảnh của Đức Chúa Trời được xuất hiện. 그러면 하나님의 형상이 우리 속에 나타나려면 하나님의 마음이 우리 속에 들어와야 됩니다. Và để cho hình ảnh của Đức Chúa Trời được xuất hiện thì tấm lòng của Đức Chúa Trời phải được đưa vào trong tấm lòng của chúng ta.
하나님의 마음이 들어오지 않고는 하나님의 형상이 우리 속에 절대 나타날 수 Và 없습니다. nếu như tấm lòng của Đức Chúa Trời không được đưa vào trong tấm lòng của chúng ta thì tuyệt đối hình ảnh của Đức Chúa Trời sẽ không được xuất hiện. 많은 사람들이 사랑을 알려고 합니다. Và có rất nhiều người, Đức Chúa Trời muốn ban tình yêu thương của Chúa cho rất nhiều người. 하지만 하나님의 마음이 들어오지 않는 사랑은 거짓입니다. Nhưng tấm lòng nào mà tấm lòng không có tình yêu thương của Đức Chúa Trời được đưa vào thì đấy chỉ là tấm lòng giả dối. 그렇죠? Đúng không ạ? 여러분 장갑에 사람의 손을 넣지 않고 장갑이 똑바로 세워지지 않습니다. Đôi găng tay ạ, nếu như không được đưa, nếu không được đeo vào tay của chúng ta thì nó sẽ không được đứng thẳng. 맞죠? Đúng không ạ? 세워져 있습니까? Nó có thể tự mình đứng thẳng được hay không ạ? 세워지지 않고 금방 무너져 버립니다. Nó sẽ không thể đứng thẳng được mà nó sẽ nhanh chóng bị sụp xuống như thế này. 여러분 우리 인간의 마음도 Và 그렇습니다. tấm lòng con người chúng ta cũng giống như vậy. 우리가 사랑해야지라는 생각을 합니다. Chúng ta suy nghĩ rằng mình cần phải yêu thương. 하지만 하나님의 마음이 들어오지 않는 사랑은 오래가지 않습니다. Nhưng tình yêu thương mà không có tấm lòng của Đức Chúa Trời được đưa vào thì tình yêu thương này sẽ không thể hiện được. 여러분 내가 죄를 짓지 않고 살아야 되겠다는 마음을 가집니다. Chúng ta có thể mang theo tấm lòng đó là mình sẽ sống một đời sống không mắc tội lỗi trước Chúa. 하지만 하나님의 마음이 들어와서 나를 붙들어주지 않으면 나는 금방 죄를 지을 수밖에 없는 사람이 됩니다. Mặc dù chúng ta có tấm lòng như vậy ạ, thế nhưng nếu như tấm lòng của Đức Chúa Trời không được đưa vào trong người đó và không được nắm giữ thì người đó sẽ nhanh chóng mắc tội lỗi. 그래서 우리의 인간의 모습은 형상입니다. Và đây chính là hình ảnh về đời sống con người của chúng ta. 바로 하나님의 마음을 닮는 형상일 뿐입니다. Đức Chúa Trời đã tạo nên con người của chúng ta, đó chính là hình ảnh giống với Đức Chúa Trời. 그래서 하나님이 우리에게 나타나길 원하는 겁니다. Và Đức Chúa Trời mong muốn rằng thông qua chúng ta để hình ảnh của Đức Chúa Trời được xuất hiện. 하나님은 이 천지를 창조하실 때 모든 것을 다 만들으셨습니다. Khi mà Đức Chúa Trời sáng tạo ra trời và đất, Đức Chúa Trời đã tạo dựng ra muôn vật ạ. 그러고 나서 아담을 맨 마지막에 만들었습니다. Và sau đó Đức Chúa Trời đã tạo ra Adam cuối cùng. 바로 여섯째 날에 만들었습니다. Đó chính là vào ngày thứ 6. 하나님은 모든 것을 다 갖추시고 아담을 만드신 Đức 거예요. Chúa Trời đã tạo dựng ra tất cả mọi thứ, sau đó Chúa mới tạo ra Adam. 그렇죠? Đúng ạ? 왜 그랬을까요? Tại sao lại như vậy ạ? 바로 아담이 쉼을 누리고 하나님과 더불어 살기를 원했다는 겁니다. Đó là Đức Chúa Trời mong muốn rằng Adam có thể được hưởng thụ và sống như điều Đức Chúa Trời mong muốn. 하나님이 아담을 위해서 모든 걸 다 만드시고 아담을 그 다음 만드신 겁니다. Đức Chúa Trời đã tạo dựng ra tất cả mọi thứ để Adam có thể sống được và sau đó mới tạo ra Adam. 그래서 인간들이 부족함 없이 하나님 안에서 쉼을 누리고 살기를 원하셨던 겁니다. Và con người của chúng ta mong muốn rằng chúng ta có thể sống được một đời sống ở trong Chúa và không có điểm gì thiếu sót, không có điều gì thiếu thốn. 하나님은 바로 우리 인생에게 주고 싶은 것이 안식이었습니다. Và điều mà Đức Chúa Trời muốn ban cho con người chúng ta đó chính là sự an nghỉ, 바로 평안이었습니다. đó chính là bình an 그리고 행복이었습니다. và đó chính là hạnh phúc. 그래서 하나님이 이 아담을 에덴 동산에 만드신 거예요. Vì thế nên Đức Chúa Trời mới tạo ra vườn Eden cho Adam. 하나님은 우리에게 두려움을 주신 적이 한 번도 없습니다. Và không có một lần nào Đức Chúa Trời ban chúng ta nỗi lo lắng sợ hãi cả. 시편 91편입니다. Thi Thiên đoạn 91. 오 절입니다. Câu 5 ạ. 5절 6절입니다. Câu 5, câu 6. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Ngươi 너는 sẽ chẳng 밤의 sợ sự 놀램과 kinh khiếp ban 낮에 đêm, 오르는 hoặc 살과 tên bay ban ngày, 흑암 중에 hoặc dịch lệ 흘러가는 lây ra 연병과 trong tối tăm, hay là 백조양피키는 sự hủy diệt 파멸을 phá hoại đang 두려워 trường. 아니하리라. 자, 여기 보면 많은 문제들이 있습니다. Chúng ta nhìn vào đây thì có rất nhiều vấn đề ạ. 하지만 그 어떤 문제도 두려워하지 않는다 그랬습니다. Nhưng mà cho dù có vấn đề chăng nữa thì chúng ta cũng chẳng sợ. 그랬죠? Đúng ạ? 무엇 때문입니까? Vì cái gì ạ? 바로 1절을 Chúng ta 보시겠습니다. cùng xem câu 1 này. 91장 1절입니다. Đoạn 91 câu 1 ạ. 같이 Chúng ta 읽겠습니다. cùng đọc. Người nào 지존자의 ở nơi 은밀한 kín đáo, 곳에 đứng trí cao 거하는 sẽ hàng được 자는 ở dưới 전능하신 bóng của 자의 đấng toàn 그늘 năng. 아래 거하리로다. 자, 우리가 누구 속에 있습니까? Chúng ta đang ở trong ai ạ? 바로 하나님 안에 있습니다. Chúng ta đang ở trong Đức Chúa Trời. 하나님의 그늘 아래 우리가 보호를 받고 있는 사람들입니다. Chúng ta đang ở dưới bóng của Đức Chúa Trời và được Đức Chúa Trời bảo vệ. 우리는 망할 수 없는 Chúng 사람입니다. ta sẽ không bị hủy hoại. 망할까 걱정하지 마십시오. Các bạn đừng lo lắng rằng mình sẽ bị hủy hoại.
알겠습니까? Mọi người biết chưa ạ? 그래서 망할까 육체를 위해서 인생을 살지 마십시오. Chúng ta đừng lo lắng về điều này mà sống vì thể xác nha. 내 영혼이 어찌하면 복될까 이쪽으로 생각을 하십시오. Mà chúng ta hãy suy nghĩ là làm thế nào để linh hồn của chúng ta nhận được phước. 그리고 하나님의 마음이 어떤가를 찾아가 보십시오. Và chúng ta hãy đi tìm kiếm rằng tấm lòng nào là tấm lòng của Đức Chúa Trời. 여러분 하나님의 마음을 담으면 하나님의 능력이 여러분 속에 나타날 Nếu như 겁니다. các bạn tìm kiếm được cái tấm lòng giống với tấm lòng của Đức Chúa Trời thì lúc này năng lực của Đức Chúa Trời sẽ đi vào trong các bạn. 하나님의 능력이 여러분 속에 나타난다는 건 하나님을 기쁘게 하는 겁니다. Và nếu như Đức Chúa Trời xuất hiện năng lực của người ở các bạn thì Đức Chúa Trời sẽ vui mừng. 여러분 장갑이 내 손에 딱 겨울에 끼워집니다. Chỉ khi mà chúng ta sử dụng cái găng tay và đeo nó vào tay của chúng ta. 여러분 겨울에 장갑을 끼면 손이 따뜻합니까? Khi mà chúng ta đeo găng tay vào thì tay của chúng ta có ấm không ạ? 즐겁죠? Rất là vui. 장갑은 내 손 모양을 가지게 됩니다. Lúc này thì cái găng tay nó sẽ đi theo hình dáng của đôi tay chúng ta. 기뻐하는 건 장갑입니까? 접니까? Và niềm vui này là của cái đôi găng tay. Người vui là cái găng tay hay là chúng ta? 제가 기뻐합니다. Tôi sẽ là người vui. 하나님도 Và 똑같습니다. cũng Đức Chúa Trời cũng giống như vậy. 여러분 우리의 삶 속에 하나님의 능력이 나타나면 하나님이 훨씬 더 기뻐하십니다. Và nếu như ở trong đời sống của chúng ta có xuất hiện năng lực của Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời là đấng vui mừng nhất. 여기 계시는 모든 형제 자매님들 속에 하나님의 능력이 계속 나타나기를 Và 바랍니다. mong rằng tất cả các anh chị em của chúng ta trong đời sống của chúng ta đều xuất hiện năng lực của Đức Chúa Trời. 그러기 위해서는 하나님의 마음을 담으려고 하십시오. Và để làm được như vậy thì chúng ta hãy nỗ lực để có một đời sống giống tấm lòng giống với Đức Chúa Trời. 여러분 하나님의 마음은 바로 이 성경 속에 있습니다. Và tấm lòng của Đức Chúa Trời thì có ở trong Kinh Thánh. 여러분 성경을 많이 대해야 됩니다. Chúng ta cần phải đọc nhiều Kinh Thánh. 여러분 생각 속에서 하나님을 알 수가 없습니다. Bằng suy nghĩ của chúng ta thì chúng ta sẽ không thể nào biết đến Đức Chúa Trời. 그래서 성경을 많이 보는 겁니다. Nên chúng ta cần phải đọc nhiều Kinh Thánh. 그리고 또 내가 성경을 제대로 보더라도 알지 못하는 것이 많습니다. Và khi mà chúng ta đọc Kinh Thánh thì có nhiều lúc chúng ta không thể nào hiểu được ý nghĩa của câu Kinh Thánh này. 그렇기 때문에 말씀을 전해주는 사람들의 이야기를 잘 들어야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cần phải nghe những lời giải thích của những người rao giảng về lời của Đức Chúa Trời thật tốt. 그래서 말씀을 많이 들어야 됩니다. Nên chúng ta cần phải nghe nhiều lời của Chúa nữa. 말씀을 많이 듣기 위해서는 모임을 꼭 나와야 됩니다. Và để chúng ta thể nghe nhiều lời của Đức Chúa Trời, vậy thì chúng ta cần phải đến nhóm họp. 그래서 말씀을 많이 들으면서 여러분들이 하나님의 형상이 여러분 속에 점점 더 커지기를 바랍니다. Và khi mà chúng ta đến nhóm họp nhiều như vậy thì mong rằng hình ảnh của chúng ta sẽ dần dần, hình ảnh của Đức Chúa Trời ở trong chúng ta sẽ dần dần lớn lên. 아시겠습니까? Người biết chưa ạ? 네, 오늘은 여기까지 말씀 Hôm nay tôi 전하겠습니다. sẽ chia sẻ đến đây thôi ạ. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện. 하나님 아버지, 우리에게 하나님의 마음을 담을 수 있도록 해주셔서 감사합니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa đã ban chúng con để tấm lòng của chúng con đặt để tấm lòng của Chúa vào. 하나님께서 끊임없이 우리 속에 일하고 계심을 Chúng 감사드립니다. con dâng lời cảm tạ ơn Chúa đã làm việc ở trong chúng con không ngừng nghỉ. 우리의 모든 인생을 책임지시는 주님 앞에 이 시간 감사를 Chúng 드립니다. con thực sự dâng lời cảm tạ ơn Chúa là đấng đã chịu trách nhiệm về mọi đời sống của chúng con. 우리의 염려와 근심을 또 이 시간에 다 내려놓게 됩니다. Và ở thì giờ này chúng con đặt để hết mọi lo lắng và nỗi sợ hãi của chúng con trước Chúa. 하나님이 우리를 책임지시고 인도하실 것에 우리는 기뻐할 수 있습니다. Và chúng con có thể vui mừng vì việc đó là Đức Trời sẽ chịu trách nhiệm và sẽ dẫn dắt đời sống của chúng con. 또 이 교회를 지키시는 하나님 앞에 감사드립니다. Và chúng con cũng dâng lời cảm tạ ơn Chúa để gìn giữ hội thánh của chúng con. 지금의 모습이 어떠하든 주님께서 이 교회를 통해서 일하실 것이기 때문입니다. Và bây giờ cho dù có khó khăn nào đi chăng nữa, nhưng Đức Trời vẫn luôn luôn ở cùng để làm việc ở trong hội thánh của chúng con. 이 교회를 통해서 많은 영혼들이 구원을 받기를 바랍니다. Và nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để thông qua hội thánh của chúng con, có thật nhiều linh hồn nhận được sự cứu rỗi. 그래서 이 베트남에 있는 불쌍한 영혼들이 하나님을 만날 수 있도록 도와주시길 Nguyện xin Chúa ngài giúp 부탁드립니다. đỡ để những linh hồn đáng thương ở Việt Nam có thể gặp gỡ được Đức Chúa Trời. 예수님의 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thỉnh kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.